Sau đây, mời quý vị và các bạn nghe ba bài thơ từ nước ngoài gửi về qua giọng ngâm của nghệ sĩ Mạnh Hùng. Video Ông già nhà quê, Trịnh Ngọc Dung. Bài 1. Tiếng bầm trong con. Tác giả Nguyễn Nina, Paris, Pháp. Người trình bày Mạnh Hùng. Bầm gánh vác một đời huyền thoại, lòng báo dung chẳng ngại khó khăn. Cho con hoa trái mùa xuân, cho con ánh mắt trong ngần nắng mai. Ru hồn nước âm thầm bầm hát, lời ngân nga bát ngát dặm xa. Đoạn trường con đã đi qua, bước chân quên mỏi nơi xa xứ. Những nghèo khó đường đời cay đắng, mắt mờ khô đêm trăng mỏi mòn, lưng còng sức lực heo hon, bẩm luôn cố gắng nuôi con nên người. Nhớ tới bầm khung trời rộng mở, những cánh đồng hoa nở ngát hương, bầm mang hơi ấm tình thương cho con vững bước trên đường gian nguy. Bầm là một kỳ quan đẹp nhất, trái tim hồng chất ngất niềm tin. Xa xôi con mãi đi tìm, tiếng bầm ra diệt ở đắm chìm trong con. Bài 2. Đóa hồng tặng bầm. Tác giả Nguyễn Nguyệt, Oregon, Hoa Kỳ. Quê hương khuất bóng vạn trùng khơi, thổn thức nhớ bầm lệ mãi rơi. Xa cách 8 năm bầm đã yêu, nhớ hoài 2 tiếng gọi bầm ơi. Chợ quê thấp thoáng dáng bầm ta,
áo vải bà ba vẫn mặn mà, son sắt chờ chồng đi chiến trận, xác thân thầy gửi lại phương xa. Một thời gian khó ngược xuôi dòng, sáng chợ sớm trưa dưới cánh đồng, tối ngủ chăn màn không đủ ấm, vòng tay bầm sưởi ấm đêm đông. Nhà tranh vách trúc gió lùa vô, ba bữa cơm ngày chẳng đặng no, cơm nạc nhường con bầm dạ đói, một đời cơ cực mại âu lo. Hoàng hôn gió lộng cánh diều bay, ru hỡi lời bầm nhớ chẳng phai, con hứa về bên bầm thủ thì gối đầu, to nhỏ chuyện xưa nay. Vu Lan tự tư nhớ bầm nhiều, bóng dáng bầm như giọt nắng xiêu, thổn thức tim con tràn suối lệ, đóa hồng này tặng bầm thương yêu. Bài thứ ba, nhớ nhiều gọi tiếng bầm ơi. Tác giả Nguyễn Phi Điện, Trờ Hà Nốt, Cộng Hòa Séc. Con về gọi tiếng bầm ơi, rì rào rừng cọ một trời yêu thương, chân trần đi khắp bốn phương, những ngày đông giá càng thương nhớ bầm. Ngoài trời mưa rét lâm thâm, sắn lùi trong bếp nhớ bầm nhiều hơn, ruộng bậc thang lúa rập rờn, lam chiều mỏng mảnh mây vờn khỏi sương. Trổ cờ lấp ló trên nương, phất phơ gầy guộc lại thương ngô đồng, nhớ nhiều quê ngã ba sông, đồi chè rừng cọ mênh mông mỗi chiều. Thank you.
quê nghèo thương biết bao nhiêu. Bậc thang kéo kẹt ở liêu xiêu chân bầm. Nơi xa càng nhớ mong thầm, đêm từng đêm mãi ở thương bầm bầm.